Hôm nay mình có 24 tiếng ở Seoul, thủ đô của Hàn Quốc. Nếu có ai đó hỏi mình 24 tiếng du lịch ở Seoul có đủ không? Câu trả lời chắc chắn là không. Vì Seoul không phải nơi để đi cho hết, mà là nơi cần thời gian để cảm nhận. Trong thời gian ngắn ngủi đó, mình được ngắm nghi lễ hoàng gia ở cố cung Gyeongbok cung, những bộ hanbok truyền thống đầy màu sắc. Rời khỏi sự nhộn nhịp của trung tâm, mình tìm về khung cảnh yên bình ở làng cổ Hanok, một nơi rất hợp với những ai thích cà phê và sự tĩnh lặng. Tiếp tục hành trình, mình ghé tháp Nam San, biểu tượng quen thuộc của Seoul. Và khi thành phố lên đèn, một chút lãng mạn hiện ra ở cầu phun nước Banbo. Từ đó, mình hòa mình vào con phố sôi động không ngủ ở Hongdae. Và cuối cùng là khung cảnh hoa anh đào ngập tràn khắp đường phố thủ đô. Hành trình tuy ngắn ngủi nhưng cũng đủ để mọi người hiểu thêm một chút về Hàn Quốc, đúng không nào? Vậy nên là bắt đầu thôi. Hello, xin chào mọi người, lại là Ren đây. Nếu có 24 tiếng tại thủ đô Seoul, Hàn Quốc thì bạn sẽ đi những đâu? Mình sẽ đi đến Gyeongbok cung đầu tiên mọi người ạ. Nơi mà các vị vua Hàn Quốc thời xưa, thời Joseon ở, và những kiến trúc cổ đại ngày xưa có ở đây. Nào, hãy cùng mình đi đến khu di tích này để khám phá. May quá, mình đã không bỏ lỡ một khoảnh khắc rất đặc biệt. Mình tới đúng lúc có nghi lễ đổi gác của lính hoàng gia thời Joseon luôn mọi người ơi. 관람할 수 있는 어린이 관람구역과 휠체어 이용객을 위한 특별 Lúc mình đến sân gần như là kín luôn. Khách du lịch đứng chật kín, ai cũng giơ máy quay lên để ghi lại khoảnh khắc này. Nghe nói là đến Gyeongbok cung mà không xem nghi lễ này thì coi như chưa từng tới Seoul. Một ngày ở đây có thể đón 20 đến 30 nghìn khách. Cuối tuần hay mùa cao điểm thì còn đông hơn rất nhiều. Ở phía trước một người đi đầu chắc là tướng quân, nhìn rất là oai hùng, từng bước đi chậm nhưng rất khoát. Phía sau là cả một đoàn lính mặc những bộ trang phục truyền thống đầy màu sắc, mỗi màu lại đại diện cho một chức vị khác nhau. Nếu bạn là lính gác 500 năm trước, bạn có nghĩ rằng một ngày nào đó chính vị trí mình đứng hôm nay lại trở thành niềm tự hào để cả thế giới chiêm ngưỡng không? Đoàn lính sẽ đi một vòng quanh sân và đội đánh trống phía sau đánh theo từng nhịp bước, phối hợp rất ăn ý với nhau. Nếu mọi người muốn xem thì nghi lễ này diễn ra vào khoảng 10 giờ sáng và 2 giờ chiều mỗi ngày. Mình khuyên là các bạn nên đến sớm trước khoảng 15-20 phút để chọn được vị trí đẹp hơn nhé. Vì thật sự rất là đông đó mọi người. Sau khi biểu diễn xong thì cả đoàn lính lại di chuyển để trở về phía hoàng cung. Buổi chiều lúc 2 giờ lại sẽ diễn ra một nghi lễ đổi lính gác nữa, như thời Joseon đấy mọi người. Lễ hội kết thúc là mọi người đã giải tán, mọi người có thể nhìn xung quanh rất là đông. Chúng ta có thể nhìn thấy những cô gái mặc trang phục truyền thống của Hàn Quốc này mọi người. Có những cô gái mặc trang phục của hoàng hậu ngày xưa nhỉ. Mình đang tìm xem là cái trang phục của hoàng hậu ngày xưa họ sẽ mặc như thế nào nhỉ. Đây là vị vua, đây trang phục vị vua, đây là áo đỏ này. Vị quan đấy ạ, đây là vị quan. Phần sân rộng này chính là quảng trường chính của hoàng cung ngày xưa, nơi diễn ra rất nhiều nghi lễ quan trọng dưới thời Joseon. Diện tích ở đây khá lớn, được lát đá và chia thành từng khoảng rất rõ ràng. Đây là cổng chính của Gyeongbok cung. 여러분께 안내 말씀드리겠습니다. Ngước lên nhìn một chút, mình mới để ý phần trần cổng này hoa văn được vẽ chi tiết, màu sắc nổi bật.
Ở giữa là linh vật, xung quanh là đường nét lượn rất sống động. Mọi thứ không chỉ là trang trí mà còn mang một ý nghĩa quyền lực và sự bảo vệ của hoàng cung ngày xưa. Mọi người, các du khách ở đây đến có thể là chụp ảnh thoải mái tự nhiên được. Những anh chàng lính này một ngày làm việc khá vất vả bởi vì rất nhiều người xin chụp ảnh mọi người. Mình đang phải đứng xếp hàng này mọi người. Rất tiếc cho mình đến đúng thời điểm hết thời gian chụp ảnh với các lính gác. Mặc dù đã cố năn nỉ nhưng mà vẫn không được chiếu cố mọi người. 몇 시까지요? 몇 시까지? 5분밖에 없어요. 그치? 5분? 아, 조금만. 네, Sorry. 행사가 있어서 네, 죄송합니다. Vậy là không có phép màu gì xảy ra. Họ đã dọn đồ và rời đi rồi mọi người. Ra đứng tí cho bọn này chụp ảnh tí thôi. Vậy là mình đã bỏ lỡ một khoảnh khắc đắt giá nhất khi đến Kiếm Cung rồi. Đó là chụp ảnh cùng các lính gác. Cũng hơi tiếc thật mọi người ạ. Thôi thì mình vào bên trong xem tiếp vậy. Giờ mình sẽ mua vé để vào hẳn bên trong của Hoàng Cung nhé. Vì thực ra những kiến trúc rõ nét nhất của thời Joseon lại nằm ở phía trong này mọi người. Sorry, tu miệng nhỉ? Nè. 3.000 won một người mọi người ạ. 네, 감사합니다. Vé đây mọi người. Trước đây mình có đi đến đây nhưng mà mình không vào mọi người. Thì chỉ ở ngoài thôi. Hôm nay mình sẽ đi vào tận nơi để cùng thăm viếng cái cố cung Hàn Quốc này cho mọi người cùng xem nhé. Kìa, ngay trước cổng hoàng cung mình thấy xuất hiện rất nhiều hoàng tử, công chúa luôn. Nhìn kỹ thì thấy các bạn du khách đến từ nhiều nơi, cả châu Âu, châu Phi đang mặc hanbok và hóa thân vào những nhân vật thời xưa đấy mọi người. Mình phải xếp hàng mọi người nhé. Có một điều đặc biệt là nếu mặc bộ hanbok vào tham quan hoàng cung thì sẽ được miễn phí vé vào cửa đó mọi người. Nhiều người sẽ thắc mắc là tại sao hanbok lại được miễn phí đúng không? Thực ra đây là cái cách để Hàn Quốc khuyến khích mọi người trải nghiệm và văn hóa truyền thống của họ. Khi du khách mặc hanbok trong không gian hoàng cung sẽ trở lên đúng chất hơn, giống như quay lại thời Joseon ngày xưa vậy mọi người. Vừa quảng bá văn hóa vừa tạo trải nghiệm cho du khách, nên họ miễn phí cũng là điều dễ hiểu thôi. Mùa này thì không có hoa anh đào rồi mọi người. Nếu mà đi vào tháng 4, tháng 5 thì là có hoa anh đào nở thì nhìn sẽ rất là đẹp mọi người ạ. Ngày xưa là cái cây đào đấy có nước đúng không? Nhưng bây giờ là bị cạn rồi. Cô chúa xây ông nuôi cá mọi người. Đó. Ở đây là đã xuất hiện những cái nụ hoa chuẩn bị đơm bông kết trái rồi mọi người. Tiếp theo mình rẽ vào một hành lang nhỏ góc mà rất nhiều người đến Hàn Quốc đều muốn dừng lại để chụp vài tấm hình. Kiến trúc ở đây nhìn rất đặc trưng, từ mái hiên, hàng cột đến những hoa văn phía trên, một vẻ đẹp rất riêng của Hoàng cung Hàn Quốc. Điều đặc biệt là tất cả gần như vẫn được giữ nguyên dù đã trải qua rất nhiều năm rồi. Ngày xưa thời vua chúa ngày xưa là các công chúa là tóc các công chúa không có màu vàng đâu mọi người. Thời nay thì các công chúa là màu vàng, màu xanh, màu đỏ. Đeo cả kính. Chúng ta đang tiến dần đến cung vua. Hôm nay cung vua mở này mọi người. Hôm nay cung mở rồi mọi người. Đẹp quá. Chúng ta phải tiến nhanh đến vào trong cung, không thì sắp đến giờ đóng cửa rồi mọi người. Thử tưởng tượng một chút, nếu tất cả mọi người ở đây đều mặc hanbok thì sẽ như thế nào nhỉ?
Có lẽ lúc đó không gian này sẽ chẳng khác gì đang quay lại thời Châu Sơn ngày xưa đâu mọi người. Chỉ thiếu một chút nữa thôi là mình đã cảm giác như đang sống ở thời đó rồi. Đó, vì mình là thường dân nên là mình chỉ có thể đi lối này thôi mọi người. Lối chính kia để dành cho các vị tướng ấy. Ồ, kiến trúc này tuyệt vời đấy mọi người. Thời xa xưa mà xây dựng được kiến trúc như này thì cũng là một kỳ tích rồi đấy mọi người. Ai đã mang những hòn đá này lên mọi người? Rất nhiều đá và lặng đấy mọi người. Nếu giả dụ bạn là một vị vua thì sao? Đứng trước toàn cảnh này, các binh lính đang ở dưới thì xung cảnh sẽ ra sao? Hô một câu vạn người tuân lệnh sẽ như thế nào mọi người? Cũng thú vị đấy. Phía bên trong này chính là khu chính điện của hoàng cung, nơi nhà vua từng ở và giải quyết công việc hàng ngày. Không gian bên trong rất rộng, các hàng cột lớn, mái và hoa văn được làm cực kỳ chi tiết. Mình chỉ có thể đứng ở bên ngoài để nhìn vào thôi, không được vào hẳn bên trong đâu mọi người. Chỉ cần đứng từ đây đủ cảm nhận được sự trang nghiêm của nơi này. Những kiến trúc từ ngày xưa mà đến bây giờ vẫn còn đẹp, vẫn còn giá trị, nên việc được UNESCO công nhận cũng là một điều rất dễ hiểu đúng không? Ở đây có các du khách Việt Nam nhé. Hello, chào chị. Đây ở bên này có các đoàn du khách Việt Nam cũng qua đây du lịch với mọi người. Rời khu chính điện, mình đi về phía hậu hoa viên của hoàng cung. Không khí ở đây mang lại một cảm giác bình yên đến lạ. Kiểu vừa bước vào là tự nhiên thấy nhẹ đi một chút đi. Xung quanh là những cây liễu, cây đào kết hợp với hồ nước ở giữa. Nếu vào mùa hè những tán liễu rủ xuống mặt hồ nhìn sẽ rất bình yên luôn đó mọi người. Có rất nhiều người mặc hanbok đứng bên hồ để chụp hình nhìn rất đẹp. Nơi này ngày xưa là chỗ vua và hoàng gia thường đến để nghỉ ngơi, tản bộ và thư giãn. Số 1 hoàng cung đầy nghi lễ và quy tắc. Có một góc như thế này tự nhiên thấy yếu đời hơn đúng không mọi người? Ngày xưa các vị vua cũng biết thưởng thức đấy nhỉ? Rất nhiều tiền. Vua rất nhiều tiền. Các vị vua ngày xưa là rất nhiều tiền. Tiền tất cả là của ông. Sau khi dạo một vòng hậu hoa viên, mình quay lại phía ngoài hoàng cung một chút để ngắm kỹ hơn những bộ hanbok truyền thống. Phải nói là trang phục hanbok nhìn rất là đẹp đúng không mọi người? Đối với phụ nữ, hanbok thường gồm phần áo phía trên kết hợp với váy dài phía dưới. Một điểm đặc trưng của hanbok là màu sắc và họa tiết trên trang phục. Mỗi chi tiết đều thể hiện địa vị, độ tuổi và hoàn cảnh người mặc trong xã hội xưa. Ngày nay, hanbok thường được mặc trong các dịp lễ truyền thống, lễ cưới hoặc những sự kiện quan trọng. Khi đến địa điểm lịch sử như Gyeongbokgung ở Seoul, du khách có thể thuê hanbok để mặc, chụp ảnh và cảm nhận rõ hơn vẻ đẹp văn hóa truyền thống của Hàn Quốc. Mọi người đã chọn được bộ hanbok nào chưa khi đến Gyeongbokgung này? Vì vừa nãy là mình vào trong cố cung mất tầm 2 tiếng thì tiền gửi xe là 6.200 won mọi người ạ. Bây giờ mình sẽ di chuyển sang làng truyền thống Hàn Quốc nha mọi người. Đây là góc nhìn từ bên ngoài đường vào cố cung Gyeongbokgung đó mọi người. Nhìn từ xa thì có vẻ nhỏ thôi, nhưng khi đứng gần rồi mới thấy nó rất rộng và hùng vĩ. Tạm biệt Gyeongbokgung nhé. Một nơi lúc nào cũng nhộn nhịp và cũng có thể xem như trái tim của Hàn Quốc vậy. Tạm biệt cố cung nhé. Gyeongbokgung bye bye. Mình đang có mặt tại ngôi làng truyền thống Hanok ở quận Eunpyeonggu mọi người ạ. Địa chỉ mình sẽ để ở dưới nhé mọi người. Nơi đây vẫn còn lưu giữ rất nhiều ngôi nhà Hanok có tuổi đời hàng trăm năm mọi người ạ. Những
mái ngói cong, con đường nhỏ nhắn và bức tường đá tạo lên một không gian rất yên bình, giống như quay lại Hàn Quốc thời xưa vậy mọi người. Điều thú vị ngay trong ngôi làng cổ này là có rất nhiều quán cà phê nhỏ xinh. Tiếp theo mình ghé vào một quán cà phê nhỏ để vừa uống nước vừa ngắm cảnh một chút. Vì đây là một địa điểm khá nổi tiếng và cũng rất yên tĩnh nên lúc nào quán cũng đông khách. Muốn vào được bên trong thì phải chờ có chỗ trống mới được mọi người. Có khi chỉ để ngồi khoảng 30 phút thôi, nhưng nhiều người sẵn sàng vẫn chờ cả tiếng đồng hồ. Đó là chuyện rất bình thường ở đây. 자리 없어요. 자리 없어. 예약해야 돼요. 밖에다 대기할 준비 있어요. 네네, 했어요. Mình thấy tầng 4 có khá nhiều người đang chờ ngoài cửa nên quyết định là xuống tầng 3 xem sao. Tầm nhìn thì không bằng tầng 4 nhưng mà vẫn kín chỗ. Thế là phải đứng chờ tiếp bên ngoài. Cũng hơi mệt một chút nhưng mà thôi, đã đến đây rồi thì cố chờ vậy. Sau khi chờ khoảng 30 phút, cuối cùng mình cũng được vào quán. Nhưng mà vẫn hơi buồn một chút vì không còn chỗ ngồi cạnh cửa sổ. Quán bên trong thì khá yên tĩnh. Đứng từ đây có thể nhìn xuống khung cảnh làng cổ phía dưới. Xa xa là núi Bukhansan, nhìn rất cổ kính. Dù không có chỗ view đẹp để chill, nhưng thôi, đã vào được rồi thì cũng ổn. Mình gọi tạm một đĩa gà chiên sốt chanh, ăn cho đỡ buồn vậy. Vừa uống cà phê vừa ngắm khung cảnh cổ kính này, mọi người có thấy bình yên không? Với mình thì cuộc sống cũng khá bận rộn, nên gặp những khoảnh khắc như thế này, chỉ cần ngồi yên một chút thôi cũng cảm thấy thoải mái hơn rất nhiều rồi. Nếu có dịp đến Hàn Quốc thì mình nghĩ đây là một nơi đáng để ghé qua đó mọi người. Bây giờ mình đang đi vào một con ngõ nhỏ trong làng. Những con đường ở đây khá là hẹp mọi người ạ. Hai bên là bức tường đá thấp và những cánh cửa gỗ truyền thống mọi người ạ. Nếu để ý kỹ, mọi người có thể thấy phần mái ngói cong nhẹ hai đầu, một nét rất đặc trưng của Hanok. Những ngôi nhà ở đây được giữ theo kiến trúc thời Joseon và cho đến bây giờ người dân vẫn sinh sống như bình thường. Càng nhìn kỹ, mình càng thấy rõ sự tinh tế trong từng chi tiết. Phần mái được xếp thành từng lớp rất đều. Khung nhà chủ yếu làm bằng gỗ tự nhiên, tạo cảm giác vừa chắc chắn vừa gần gũi với thiên nhiên. Đi giữa không gian như thế này, tự nhiên thấy mọi thứ chậm lại, nhẹ nhàng, bình yên đến lạ thường. Sau khi mình thăm làng cổ Hanok ở quận Eunpyeong thì mình sẽ di chuyển đến một địa điểm khác nha mọi người. Người ta bảo Seoul đẹp nhất về đêm, còn buổi chiều này rất là bực mình mọi người. Tắc đường thì ở đâu cũng có, nhưng mà những thành phố lớn ở Hàn Quốc mà tắc đường thì sẽ gây khó chịu cho những người dân ngoại tỉnh đến Seoul chơi. Người dân Seoul thì họ đã quá quen rồi nên họ không cảm thấy bực mình nữa mọi người. Cảm giác như mình vừa đi vừa bò mọi người. Đi bộ nhanh hơn. Trong Seoul những lúc giờ cao điểm là tầm 5 giờ đến 7 giờ đi bộ nhanh hơn đi ô tô mọi người. Hello mọi người. Điểm đến tiếp theo của mình trong 24 giờ ở lòng thủ đô Seoul thì điểm đến tiếp theo của mình sẽ là tháp Lamsan mọi người ạ. Mọi người, mình đang ở dưới chân núi. Muốn đi lên đỉnh núi thì mình sẽ đi bộ một chút để vừa rèn luyện cơ thể, đi dạo một chút. Tuy trời hơi là lạnh nhưng mà thôi không sao mọi người. Có 700 mét thôi mọi người ạ. Mình phải đi dốc. Lần trước đến là cái điểm đi xe bus lên đỉnh tháp Lamsan. Mình lần này mình đến thì mình lại đi vùng ở đằng sau mọi người. Có cả xe đạp đi dọc
Dốc này mà leo lên dốc cơ mà hết thôi. Bắt đầu lên đèn rồi mọi người ạ. Ánh đèn đã bắt đầu le lói giữa khu rừng. Đây là kiểu đi mới lên tháp Nam San mọi người, đi giật lùi. Hello mọi người à, lên đèn rồi đó. Bây giờ là 7 giờ tối mọi người ạ. Tháp Nam San Tower một chút nữa thôi sẽ lên những ánh đèn lấp lánh cho chúng ta chiêm ngưỡng mọi người ạ. Mình đang trên con đường leo lên núi, chưa lên đến nơi mọi người ạ. Bên cạnh là khu rừng. Người Hàn họ xây cái đường gỗ bằng phẳng để người xuống núi có thể đi lại dễ dàng. Ok mọi người, vậy là mình đã leo đến chân núi tháp Nam San rồi. Phía sau mình là khu bến xe buýt để mọi người đi xuống núi. Còn bây giờ là mình sẽ lên cái tháp Nam San kia mọi người. Bây giờ ánh đèn nó đã le lói thắp sáng rồi mọi người ạ. Còn một chút ánh nắng của hoàng hôn cả phía xa xa. Bây giờ là trời đang bắt đầu tối, bây giờ là 7 giờ tối mọi người. Mọi người đang chờ xe buýt để đi xuống dưới, còn mình mới bắt đầu đi lên mọi người ạ. Đa số người đi xuống núi vào buổi tối này đều là người nước ngoài mọi người ạ. Còn người Hàn người ta vẫn lên đi dạo bình thường ở trên núi này vào buổi tối. Bây giờ là 7 giờ mọi người ạ, 7 giờ tối mọi người nhé. Buổi tối thì có những người xuống núi và cũng có những người lên núi mọi người ạ. Nghe nói là buổi tối trên tháp Nam San này mới là đẹp nhất mọi người ạ. Ban ngày chỉ nhiều người lên nữa. Chúng ta đi tí nữa sẽ đi cùng lên đỉnh cao nhất để ngắm thành phố Seoul ở trên cao nhé mọi người. Sẽ rất là đẹp đấy mọi người. Ở đây có 5 tầng mọi người nhé. Tầng 1 là bán cà phê. Tầng 2 cũng bán nước và một chút đồ ăn nhẹ này. Tầng 4 là phòng chơi game này. Và massage thì phải mọi người. Còn tầng 5 là kính viễn vọng này. Kính nhòm nữa mọi người. Đến tầng 5 này. Nó có 5 tầng mọi người nhé. Đây là lối vào 5 tầng tại tháp Nam San mọi người. Vừa nãy mình đã xem bảng chỉ dẫn rồi. Đây là tầng 2 mọi người, ăn nhẹ ở đây nhé. Tầng 1 là uống cà phê. Xung quanh rải rác là những chiếc khóa móc tình yêu. Lác đác. Trước ở đây là nhiều quá xong họ cắt bớt và đem bỏ đi rồi mọi người. Lại bây giờ lại nhiều hơn rồi. Đây là toàn là tiếng Hàn mọi người. Chưa thấy tiếng Việt, tiếng Trung Quốc hay tiếng Nhật Bản nào. Toàn tiếng Hàn thôi mọi người. Seoul Tower Plaza. Ban ngày cũng đẹp mà ban đêm cũng đẹp mọi người ạ. Một khung cảnh dưới toàn thành phố ở dưới mà khung cảnh này rất là chill. Ai cũng muốn đứng ở đây để chụp ảnh mọi người ạ. Rất nhiều người đang đứng check-in ở khung cảnh này.
Vậy là mình đã đến tháp Namsan Tower. Đây là cái biểu tượng rất đặc biệt của Seoul. Mọi người có thể nhìn buổi tối mọi người. Ở trên đây thì sẽ ngắm được toàn cảnh của khu thành phố Seoul, mà ai đến du lịch tại điểm này cũng đều muốn ghé thăm ít nhất là một lần mọi người. Mọi người có thể thấy hàng ngàn chiếc ổ khóa tình yêu được treo trên hàng rào xung quanh tháp mọi người. Đây là một hoạt động nổi tiếng đối với các cặp đôi đến Namsan Tower ở Seoul, dành cho những đôi đang yêu nhau, sẽ yêu nhau, khẳng định tình yêu mọi người ạ. Có những móc khóa đã tồn tại ở đây rất lâu rồi, dính rất nhiều vết bẩn và bị hao mòn theo thời gian mọi người. Nhưng tình yêu của họ chắc vẫn tồn tại suốt bao năm tháng. Có cả người nước ngoài ở đây cũng khẳng định tình yêu ở đây rất là nhiều mọi người. Các cặp đôi thường viết tên của mình lên chiếc khóa, sau đó treo nó ở đây như một lời hứa rằng tình yêu của họ sẽ bền chặt và không bao giờ rời xa nhau. Sau khi khóa lại thì mọi người sẽ ném chiếc chìa khóa đi để tượng trưng cho việc tình yêu của họ sẽ mãi mãi là được khóa chặt, không được mở ra mọi người ạ. Trước đây mình nghe đồn là người ta đã tháo bỏ những chiếc khóa tình yêu ở trên tháp Namsan này vì quá nhiều. Nhưng mà đó chỉ là tin đồn thôi mọi người. Đến hôm nay mình quay trở lại đây là mình thấy những chiếc khóa vẫn còn ở đây. Thì là những cái lời nói kia chỉ là tin đồn mọi người ạ. Chính vì vậy mà khi nhìn xung quanh mọi người sẽ thấy hàng ngàn chiếc khóa với đủ màu sắc khác nhau. Nó tạo lên khung cảnh rất là đặc biệt, dấu ấn riêng tại Seoul, Hàn Quốc mọi người ạ. Lãng mạn cả ngoài đời lẫn trên phim. Đây mọi người ạ, mình đi lên đỉnh tháp gần cao nhất rồi mọi người. Nơi đây cũng có rất nhiều ổ khóa, móc khóa treo ở đây, như ở phim Hàn mọi người ạ. Đây là cái tòa nhà của tháp mọi người. Muốn lên trên kia để ngắm thì phải thêm một vé nữa mọi người. Có cả chụp ảnh kỷ niệm nhé mọi người. Chụp ảnh kỷ niệm giữa các cặp đôi ở đây nè. Mình cùng ngắm thành phố trên Seoul dưới góc nhìn trên cao nhé mọi người. Đây mọi người, đây là góc nhìn trên cao xuống thành phố Seoul mọi người nhé. Ở đây là có cái ống nhòm đấy mọi người. Khi nhét tiền vào thì mình sẽ được nhìn cận cảnh dưới khung đường của Seoul mọi người ạ. 2.000 won thì phải. Nhét 2.000 won. Ngày trước nó là 500 won nhưng bây giờ là 2.000 won rồi mọi người ạ. Đây là cái máy ống nhòm dưới đường phố Seoul. Bây giờ các bạn cùng mình ngắm ống nhòm dưới đường phố Seoul của mình nhé. Mình sẽ nhét 2.000 won vào trong cái máy ống nhòm này mọi người ạ. Ok.
Ngắm đường phố nhá. Ok. Cái gì đây? À, room này mọi người. Zoom xuống nữa. Đấy. Đường phố nè. Cái này nhìn thấy gì? Tối quá mọi người à? Nếu mà đi ban ngày thì nhìn nó rõ hơn đấy. Ai đang bơi ở sông Hàn thì mình sẽ nhìn rõ hơn đấy. Ok. Zoom với góc là x36 mọi người ạ. Đúng chưa? Nhưng mà nhìn ban ngày sẽ rõ hơn. Hết rồi. Thế thôi, chỉ nhìn thế thôi. Đúng nhỉ? Xa hơn thôi nào. À, được còn 2 phút nữa cơ mà. 2 phút nữa mà. Cầu sông Hàn đâu? Cầu sông Hàn đâu? Đây à? Đây, cầu ơi. Ờ, Cầu từ xa. Không được rõ lắm mọi người. Máy này chắc là lâu đời rồi, không còn được rõ lắm. Các bạn cũng là buổi tối đó mọi người. Thì ở bên cạnh này có một cửa hàng tiện lợi mọi người ạ. Nên là mọi người không phải lo là lên đây đói thì sẽ không biết làm sao. Ở đây có các nhà hàng ăn uống nè, nơi đặt tiệc ở trên này cũng được. Nơi này hình như là mình nghe đồn là nhiều người tỏ tình hay cầu hôn là hay làm cái tiệc ở trên nhà hàng ở trên tháp Nam San này mọi người ạ. Nên là mọi người lên tháp Nam San này mọi người cũng không phải lo là không có cửa hàng tiện lợi đâu nhá. Trong đây cái gì cũng có. Lên trên đây thì cũng không lo đói đâu mọi người nhé. Không biết mọi người đã từng dẫn người yêu lên đây và treo ổ khóa tình yêu chưa? Và tình yêu đó còn tồn tại không? Nếu còn thì để lại bình luận cho mình biết với, để mình còn tin tình yêu luôn có thật nha mọi người. Nếu không có người yêu thì lên đây đi dạo, ngắm cảnh Seoul từ trên cao cũng thấy thoải mái mà. Không khí trên này khá trong lành, đi bộ một chút thôi cũng thấy nhẹ người hẳn. Khi thành phố lên đèn, Seoul từ đây lại mang cảm giác rất khác. Và cũng là lúc mình chuẩn bị xuống dưới để tiếp tục một hành trình ở nơi khác, nơi dòng sông biết nhảy múa. Hello mọi người. Mình đã có mặt tại cầu Panbo, sông Hàn mọi người ạ. Nơi đây lúc nào cũng có những ánh đèn rực rỡ, rất là thu hút cả người Hàn lẫn người nước ngoài mọi người. Giờ mình sẽ đi xuống chân cây cầu kia nhá. Từ xa đã thấy những con phà chạy trên mặt sông đó mọi người. Nhưng ở đây không chỉ có phà di chuyển mà còn có những du thuyền nhỏ. Mọi người có thể lên đó để ngắm cảnh sông Hàn, rất là lãng mạn luôn. Trên thuyền cũng có dịch vụ ăn uống, cà phê vừa ngồi vừa chill, khá là thư giãn. Nghe nói có người còn chọn làm lễ cầu hôn ngay trên thuyền nữa. Nghĩ thôi cũng thấy rất khó quên rồi. Còn mình sau này nếu có cầu hôn thì mình cũng cầu hôn trên con thuyền này để cho lãng mạn. Ở Hàn nên là tụ tập rất nhiều người Hàn mọi người. Mấy giờ bắn nhỉ? Có giờ không biết. Giờ bắn nhà nước ở cầu Panpo cha là biết à. Mình sẽ xuống con du thuyền này một chút, vừa ngắm sông Hàn vừa chờ xem cầu phun nước sẽ như thế nào. Nhìn từ xa, đèn trên thuyền khá là đẹp, không khí cũng rất lãng mạn. Nhưng mà sao mình không thấy nhiều người đứng chờ nhỉ? Bình thường nếu có cảnh đẹp như vậy thì phải đông lắm rồi chứ. Hay là hôm nay không có biểu diễn nhỉ? Và bất ngờ là ok, phun rồi mọi người ơi. Có phun cả hai bên chứ? Hay không phun vào bên kia? Bên kia thôi. Thật đấy, đùa ấy. Bên kia thôi kìa. Thế thì phải sang bên kia thôi, sang bên kia thôi.
nhanh ấy. Mọi người thấy nước chưa? Mọi người thấy chưa? Mọi người thấy nhạc và nước chưa mọi người? Đây. Đằng sau mình là cầu An Bô mọi người. Đang phun nước. Biểu tượng của Hàn Quốc đấy, sông Hàn nè. Đẹp chưa mọi người? Hóa ra trong lúc mình còn đang thắc mắc sao không thấy ai ở bên kia thì mọi người đã kéo sang bên này rồi để chọn chỗ ngồi đẹp nhất. Chỉ có mỗi mình là đứng nhầm bên kia thôi mọi người ạ. Bên này thì kín người luôn rồi. Những người đến đây có lẽ đều là những người thích sự lãng mạn. Có người ngồi ăn uống cà phê, trò chuyện với nhau. Một không gian rất gần gũi với thiên nhiên. Phải nói là ở Hàn Quốc có rất nhiều nơi như vậy. Chỉ cần một góc nhỏ thôi cũng có thể chill được rồi. Nhìn khung cảnh này tự nhiên mình thấy giống trong phim thật. Và mình tưởng tượng là khi nhạc bắt đầu lên, một bó hoa được đưa ra kèm theo một lời tỏ tình, chắc là khó quên lắm. Góc này đẹp cực luôn, ôi đẹp lung linh luôn, tuyệt vời. Nhạc bắt đầu vang lên, từng dòng nước từ trên cầu Ban Bô phun xuống, chuyển động theo đúng giai điệu của nhạc. Mọi người ngồi rải rác dọc bên bờ sông, ai cũng sẽ chọn cho mình một góc nhìn đẹp nhất để ngắm trọn khung cảnh này. Không chỉ khách du lịch mà ngay cả người Hàn Quốc cũng đến đây rất là đông. Có lẽ họ cũng rất tự hào về cảnh đẹp này. Nếu có dịp tới đây, mọi người có thể chuẩn bị sẵn một tấm thảm nhỏ, một chút đồ ăn hay đơn giản là một ly cà phê. Vì khi đã ngồi xuống rồi thì chắc sẽ muốn ở lại lâu hơn một chút đó mọi người. Nhất là vào mùa hè, không khí rất đẹp và đông tới mức có khi không còn chỗ đẹp để mà đứng nữa luôn. Có lẽ đây là một trong những khoảnh khắc đẹp nhất của Seoul về đêm, phải không mọi người? Ok, tạm biệt Ban Bô nha. Tạm biệt Ban Bô. Bye bye. Vậy là mình vừa di chuyển từ cầu Ban Bô sang khu Hongdae rồi mọi người. Mất khoảng 30 phút di chuyển thôi. Vừa đặt chân tới là đã cảm nhận một không khí rất sôi động rồi. Đèn sáng, âm nhạc vang lên và người thì đông kín luôn. Mọi người thấy sao khi được xem một concert mini ngay giữa đường phố như thế này, mà lại còn miễn phí nữa chứ? Khán giả xung quanh cũng nhảy theo, hòa cùng các nghệ sĩ đường phố. Không khí lúc đó phải nói rất là vui. Đôi khi không cần quá cầu kỳ, chỉ cần cùng chung một giai điệu, cùng một cảm xúc cũng khiến mọi người trở nên vui vẻ hơn, yêu đời hơn rồi, mọi người phải không nào? Hello, xin chào mọi người. Bây giờ là 9 giờ 30 phút buổi tối rồi, nhưng mà khu vực ở đây cũng vẫn rất là đông. Chưa hề hạ nhiệt số người đi chơi tại đây buổi tối cuối tuần thứ bảy mọi người nhé. Bây giờ mình đang đi tìm quán ăn ở phố Hongdae này mọi người. Để ăn bởi vì đói quá, vừa lấy đi cầu Ban Bô, nắm cầu phun nhạc nước nên là rất là đói. Bây giờ mình sẽ đi tìm quán ăn để ăn tối mọi người. Đông chưa mọi người? Đông quá trời đông luôn. Đa số bên này là gà rán, đồ rán, chiên rất là nhiều. Món này lại không làm hấp dẫn mình được. Bây giờ mình sẽ đi sang bên kia đường nha, để tìm kiếm quán ăn mọi người. Cảnh đi lại dưới đường rất là đông đúc. Cảm tưởng như mình đang cao 1m9 mọi người.
những gian hàng cuối ngày đang giảm giá 50-70% rồi mọi người. Bên này được phép hút vát rồi mọi người, không phải như Việt Nam thì. Bên đây có cả dịch vụ xem bói ra mọi người. Dịch vụ xem bói. 야 테라민견 밥 가서 소주 먹고 싶어. 조리가 진짜 그거야. 어썸 갖다가 소주 때리는. Tarot rồi, xem tarot rồi. Bói vận mệnh về tương lai sắp tới. Lại tiết mục gì đây? Đấm bốc à? Đấu vật à? Đấu vật. Tại vì đói quá nên dù mấy tiết mục trên đường phố có hấp dẫn đến đâu thì cũng phải đi kiếm gì ăn trước đã. Không thì chắc không còn sức quay tiếp cho mọi người xem đâu. Thì lượn một vòng khá lâu, cuối cùng mình cũng tìm được một quán nhỏ nhỏ xinh xinh. Hôm nay mình sẽ vào đây, mình vào ăn cái quán lòng nướng ấy mọi người. 26.900 won, nó rơi tầm 500.000 một người, mọi người ăn không giới hạn. Ok, bây giờ mình sẽ vào mình hỏi xem còn chỗ không. Quán này quán lòng nướng ấy mọi người. Cục trang trộn. Ok. Hình như là không miệng. May quá còn bàn mọi người. Tại vì là gọi không giới hạn cái mang trang thì đã hết hàng rồi. Bây giờ mình chỉ gọi cái tổng hợp thôi mọi người. Hanu cục trang này, thịt bò và mang trang này, tê trang giống nó. Bây giờ mình sẽ gọi cái món còn lại của quán là món thập cẩm mọi người. Tiếng Hàn nó là mù tâm. 16.900 won trên một suất. Mình vừa gọi 2 suất, bao gồm là ruột bò cục trang, dồi non là mạc trang, lòng già là te trang và tim bò là yom thông mọi người. Giờ mình sẽ ăn cái suất này ở quán lòng nướng ấy mọi người. Quán nó tuy nhỏ thôi nhưng mà lượng khách vừa đủ vừa đông. Đây là món đồ lúc mới mang ra mọi người nhé. Có tất cả các loại. Ở mấy quán nướng kiểu này thường sẽ có nhân viên ra hỗ trợ một chút, như là cắt thịt hoặc là nướng giúp cho khách. Mình thấy cách phục vụ này khá là tiện, vừa không phải tự làm nhiều mà đồ ăn cũng được nướng lên đều hơn. 여행? 여행 온 거야 한국에? 아니, 유학이에요. 유학. 네. 지금도 유학하고 있어요? 네. Đây là món canh. Trước khi mình ăn nhậu thì mình để điểm qua cái canh này cho là ấm bụng mọi người. Cái này họ pha nên gia vị nhiều hay sao? Không nấu bằng xương mọi người. Canh này, đây là canh đậu à? Vì trên miếng lòng đã có sẵn mỡ rồi nên chỉ cần nướng một chút thôi là bắt đầu xèo xèo rồi. Nhìn đã thấy hấp dẫn rồi phải không mọi người? Trời hơi se lạnh, ngồi ăn nướng như thế này, thêm một ly soju nữa thì đúng là chuẩn phong cách Hàn Quốc luôn rồi. Nước chấm thì nó chỉ một chút xì dầu với ớt này, ớt xanh này, ớt đỏ, với một ít tỏi mọi người. Ở Hàn Quốc, lòng nướng cũng là một món ăn khá quen thuộc, nhất là vào buổi tối. Nhiều người sau giờ làm hay tụ tập lại, vừa ăn vừa uống một chút rượu soju. Món này không chỉ để ăn mà là cái cớ để mọi người ngồi lại với nhau mọi người ạ. Quán này tại vì không có cơm trắng nên mình phải gọi thêm một chút cơm trộn với kim chi, lá rong biển, và trứng mọi người.
ăn tạm thôi, mình không nhậu nên là phải ăn những cái cơm này cùng với món đồ chiên rán hay là nướng lên là ăn nó mới no được mọi người. Đấy, tim bò mà. Nó hơi ngọt ngọt mọi người, ngọt. Đây, lòng lon à? Cái này lòng lon mọi người. Ngon. Lấm nướng này nó hơi ngọt một chút. Ngoài món lòng nướng ra, mấy quán kiểu này còn có một món mình thấy cực kỳ ngon, đó là khấu đuôi lường. Ăn phải nói rất là đã luôn. Mà hôm nay mình tìm mãi vẫn chưa thấy quán nào có, nên cũng hơi tiếc một chút. Hôm nào mình tìm được cái quán có khấu đuôi lường thì nhất định mình sẽ quay lại cho mọi người xem nhé. Còn bây giờ mình ăn nhanh phần lòng thập cẩm này đã, rồi chuẩn bị xuống phố lang thang tiếp thôi. Họ khuyến mại thêm cả một ít tim bò, khuyến mại thêm cả tim bò mọi người. Để đi đến cái con phố ăn chơi ở bên Hàn Quốc này, mình di chuyển bằng ô tô lên là tìm cái bãi đỗ xe nó rất là mất thời gian, mất cả tiếng đồng hồ mọi người. Định đến sớm để đi chơi phố phường trước, nhưng mà tại đỗ xe lâu quá nên là mình đói rồi, nên là mình phải đi ăn á. Đã bao lâu rồi bạn chưa đi tâm sự với hội bạn thân? Ăn được rồi đấy. Yeah. Những cái miếng này là nó rất mềm và thơm tại chín rồi mọi người. Đúng là ngọt thật. Nó chín rồi nên nó ngọt mọi người. Mình sẽ phải ăn lốt không phí để gọi thêm một suất nữa. Tổng là 3 suất mọi người nha. Vậy là mình đã kết thúc sau 3 suất, một suất thập cẩm và một suất rồi lon riêng mọi người. Bây giờ mình sẽ lên đường, mình sẽ đứng dậy ra đường phố, quay cho mọi người xem khung cảnh ngoài phố nhé mọi người. Tổng hết 56.000 won mọi người. Ok, được thưởng ăn thêm 2 cái kẹo cho nó thơm mồm mọi người. Ở kem dài như này này, kem dài như này mấy nghìn này, 3.000 luôn. Quán nhậu rất là nhiều mọi người, ở dưới tầng hầm này, nhậu với thịt bò, hải sản, thịt gà, đồ chiên. Trang điểm vào đây chụp ảnh nha. Những tiệm chụp ảnh, tự chụp ảnh Photoshop ở đây rất là nhiều. Mọi người có thể sang đây hóa trang thành học sinh cấp 3 Hàn Quốc cũng được này mọi người. Rất nhiều kiểu mẫu để mọi người lựa chọn. Rất xì tin và cute đấy mọi người. Chỗ này thì dành cho học sinh mọi người. Những hiệu photo ở bên này rất là nhiều ấy, dành cho các cặp đôi mới yêu đang tìm hiểu sẽ vào đây chụp ảnh kỷ niệm. Mì Hàn Quốc rất là nhiều, quán mở 24 giờ nhá. Có kim bạp cơm cuộn, món ăn nổi tiếng ở Hàn Quốc. Cơm cuộn, món ăn truyền thống mọi người.
Đây là tiệm nào? Tiệm xem bói hay nào? Thằng sông Yon. Mọi người có thể thấy phong cách ăn mặc của Hàn Quốc có khác Việt Nam mình nhiều. Đấy, quán nhậu ở trên tầng 2 có thể vừa ngồi nhậu vừa ngắm khung cảnh ở phố, dưới phố mọi người đang đi lại rất là vui nhộn. Ở đây đang tổ chức một cái game show gì đó mọi người ơi. Game show boxing, bắn boxing. Anh chấp chú bắn boxing luôn. Ready. Diễn là chính. Họ đang biểu diễn hay sao? Có đấm thật không mọi người? Bên kia là những dòng người đang uống cà phê, còn bên này là người đang ăn nhậu. Còn ở bên dưới thì vẫn cứ thi đấu bình thường thôi. Đang được sự cổ vũ của tất cả khán giả rất là nồng nhiệt. Hai võ sĩ vẫn đang nhiệt tình diễn. Thật là mọi người, diễn thôi, cầu diễn mọi người. Bên này thì đang đấm bốc mọi người, còn bên này thì đang ca nhạc. Bên này là những fan trình diễn võ thuật, còn bên này là đang ca nhạc. Ra đây nó phụ họa. Rồi nó phụ họa đấy. Thấy vui nên mình cũng nhảy vào góc vui một tí. Bên kia là đang đấm boxing mọi người, còn bên này là đang biểu diễn ca nhạc. Ca nhạc. Đây là ca nhạc đường phố nhé mọi người. Vâng, đây là lý do vì sao người ta nói Hongdae về đêm không dành cho người thích yên tĩnh. Hai bên đường, nhân viên các quán bar liên tục mời gọi. Âm nhạc bắt đầu dồn dập hơn khi mình đi sâu vào bên trong. Ở Hongdae khoảng 10 giờ tối mới là lúc mọi thứ thực sự bắt đầu. Những quán bar nổi tiếng người ta xếp hàng dài kín cả vỉa hè. Nhìn thôi cũng đủ hiểu cuộc sống về đêm ở Hàn Quốc chưa bao giờ hạ nhiệt. Cái xếp hàng vào bar rất là đông mọi người. Mở đến 11 giờ sáng hôm sau đó mọi người. Nhưng hôm nay mình đã khá mệt rồi nên chắc phải tạm dừng cuộc chơi ở đây thôi. Mình sẽ phải quay về khách sạn nghỉ ngơi vì sáng mai vẫn còn một điểm đến nữa trong hành trình 24 giờ ở Seoul mọi người. Đông quá trời đông mọi người. Đi lang thang một lúc, mình tình cờ bắt gặp một quán bar dành cho người nước ngoài ngay ở phố Hongdae. Nhìn vào bên trong thì đa số là khách nước ngoài, không khí khá khác so với bên ngoài luôn. Có cảm giác như đây là một sân chơi riêng, nơi mọi người đến để giao lưu, kết bạn và giải trí. Mình sẽ thử vào xem sao.
Đây là quán bar nước ngoài mọi người. Vừa bước vào quán mình sẽ cảm nhận được một không khí rất phương Tây, âm nhạc sôi động. Mọi người trò chuyện cười nói tạo cảm giác rất khác so với quán bar kiểu Hàn Quốc. Mình chưa từng đi châu Âu nhưng nhìn qua phim ảnh thì những buổi tiệc đó cũng phong cách khá giống thế này. Ở đây giống như một góc nhỏ dành cho người xa xứ, nơi họ có thể gặp gỡ, giao lưu và tận hưởng cảm giác như đang ở chính đất nước của mình. Nếu đang sống ở Hàn Quốc thì thỉnh thoảng các bạn hãy ghé những nơi này, khá thú vị. Biết đâu lại có thêm cơ hội để giao tiếp và luyện thêm tiếng Anh nữa. Thì đây là câu lạc bộ dành cho người nước ngoài mọi người. Đường phố bên kia rất là náo nhiệt nhưng mà bên này lại yên ắng một cách lạ thường mọi người ạ. Chứng tỏ khu phố nhộn nhịp chỉ nhộn nhịp ở vài phố thôi mọi người, chứ không phải phố nào cũng nhộn nhịp ở quanh khu vực Hongdae này mọi người. Bây giờ mình sẽ đi về khu bãi đỗ xe để lấy xe để đi về thôi mọi người. Cũng muộn rồi, tầm 11 giờ hơn rồi mọi người. Giờ mình sẽ đi về. Bây giờ là 11 giờ đêm rồi, mình không muốn về nhà nên là mình đã thuê một cái phòng nhà nghỉ để qua đêm ở Seoul này mọi người. Phòng này là phải đặt trước nhé. Đặt trước thì mới còn phòng, không thì cuối tuần sẽ không còn phòng đâu. Thứ sáu và thứ bảy sẽ không còn phòng. Thì là phòng nhà nghỉ tại Seoul 75.000 won, tương đương 1.300.000 Việt Nam đồng một đêm mọi người nhé. Sẽ phải trả phòng trước 10 giờ sáng. Ở trong phòng có những đồ thiết yếu như là đồ nước đun, xoong đun nước này, cà phê 2 gói, có cà phê, nước trắng này, bàn chải đánh răng, tăm bung, sữa dùng mỹ phẩm để rửa mặt này, nước hoa hồng và đồ chơi dành cho các bạn trưởng thành này. Trong tủ lạnh có mỗi 2 chai nước thôi mọi người. Đây là nhà nghỉ bình dân tại thủ đô Seoul. Có tivi, giường có thể nằm tối đa 2 người. Phòng nhỏ nhỏ xinh xinh này mọi người. Hello mọi người. Đây là buổi sáng trong lành ở Seoul. Mọi đường phố là hoa nở rất là đẹp mọi người. Đây là khung cảnh đường phố Seoul vào mùa hoa nở mọi người. Hai bên đường thì trang trí rất là đẹp, hoa nở rất là đúng mùa. Đang là mùa xuân đấy mọi người, mùa của các loài hoa. Hầu như con phố nào ở trên thủ đô Seoul cũng đều có hoa nở ở hai bên đường rất là đẹp, rất là lãng mạn. Mới chỉ là mùa xuân thôi, lá rụng đẹp chưa? Đúng như trong phim luôn đấy nhỉ? Phim đấy, phim mình tự quay.
Đẹp dã man luôn mọi người ạ. Không thể tin nổi lại có cung đường đẹp như thế này. Người đi bên đường mà không có trái tim cũng vẫn phải đứng lại để chụp hình ấy mọi người. Kể cả những người không có cảm xúc khi đứng nhìn trước khung cảnh như này cũng phải cảm thấy rung động. Vậy là sắp sửa còn vài tiếng nữa là hết xe đi. 24 giờ tại thủ đô Seoul. Địa điểm cuối cùng trong 24 giờ này là mình sẽ đi đến hồ Sukchon mọi người nhé. Gần Lotte World mọi người ạ. Bên cạnh Lotte World. Chúng ta đang tiến vào chiếc hồ mà mang biểu tượng tại ga Chamsil mọi người. Rất đẹp đó mọi người ơi. Người đi ngắm hoa. Đây gọi là hoa nở bên đường, vương vấn chi mà lòng còn thương. Bên kia là Lotte World mọi người ạ. Khu trung tâm vui chơi giải trí cho trong nhà nhé mọi người. Bên kia là Lotte World người mọi ơi. Đó, trò chơi lăng lăng cái vòng quay. Nhìn thì đơn giản thế thôi nhưng mà lên thì mới biết là hãi như nào, bởi vì nó xoay xoay thôi mà nó văng văng đó mọi người. Các bạn là mình đi bây giờ vẫn là buổi sáng nên là chưa có người mấy mọi người. Đi tầm trưa tầm chiều thì khả năng là đông hơn đấy. Đây phía sau mình đây là khung cảnh giữa hai bên đường, hoa rất là đẹp mọi người, lãng mạn. Thích hợp ở đây là chụp ảnh cưới hay là tỏ tình ở đây thì rất là đẹp đấy. Đến chiếc hồ thơ mộng này thì chúng ta phải lên nắm tay nhau thì mới tình cảm mọi người ạ. Nắm tay nhau nhé mọi người. Nắm tay nhau thì mới tình cảm. Hello Sukchon. Bởi vì hoa nở bên này, mùa hoa nở bên này chỉ nở đúng một tuần thôi mọi người. Nếu muốn đi ngắm hoa nở thì lên đi vào đầu tháng 4 mọi người nhé. Nở đúng một tuần thôi là hết rồi mọi người. Một năm chỉ có một lần hoa nở thôi nhé. Các cặp đôi ra đây để selfie cũng rất là nhiều, không giới hạn độ tuổi đấy. Kể cả là U30, 20, 40 thì vẫn ra đây chụp ảnh được bình thường. Đây biểu tượng của tháp 123 tầng Lotte Tower. Mình sẽ đi một vòng quanh hồ nhé mọi người. Bán kính rơi ở tầm 2 cây đấy, 2 đến 3 cây đấy. Ô, đây này. Một địa điểm ngắm hoa tuyệt vời đó mọi người ạ. Hoa vẫn cứ lở và dòng người vẫn cứ đi. Cá kìa, cá kìa, cá kìa. Cá mọi người ơi. Cá kìa mọi người. Nhiều chưa mọi người ơi. Có cả cá trắng luôn này. Cá trắng, cá vàng, cá chép to. Đẹp quá mọi người ạ. Mặt nước rất là xanh, rất là sạch đấy mọi người.
Hướng. Đáng tiếc cá gì nhỉ? Như cá mè. Cá coi thế, lồng cá coi. Ôi, như ấn vào đây được à? Không phải à? Trò gì đấy? Được. Ôi, hồ rộng lắm mọi người ạ. Nó phải 4-5 km đấy, chứ không phải 2-3 km đủ. Tòa nhà 123 tầng này mọi người. Đây, đứng ở giữa đây. Đấy, gặp người Việt kìa. Đây. Trên kia cũng đông chưa kìa. Ở bên này đông lắm rồi chị. Bên này đông cực luôn. Bên kia là từ ga tàu. Không phải, mà nó cạnh với khu trung tâm thương mại đó là. Ở bên kia là trung tâm thương mại nhé mọi người. Người ta chỉ đi một Tòa nhà 123 tầng. Thì nó cũng như nhau mà. Đúng không? Đây là chiếc thuyền phi hành gia bên vũ trụ đang có mặt tại hồ Sokchon, Hàn Quốc. Bên kia có cái gì cứ hú ẩm lên mọi người nhỉ? ngồi lên đấy đi biết. Mình không thích cảm giác mạnh nên là mình không ngồi lên. Kìa. Cái thả tự do kìa. Nó đang say à. Nó giả. Thả phục xuống. Mình không biết bao giờ thả nhờ. Có thể đi vào cái cầu kia kìa. Nhưng mình không vào chơi thôi cũng được. Đúng không? À không được. Không phải, không được. Phải đi vào phía. Đây vào đây. Trong là hồ nước rất là xanh, nhìn sạch nha. Ấy, ngắm ma hoa thì cũng phải mặc hanbok cho nó đúng thủ tục nhé mọi người. Đang giang tay. Bầu trời, trái đất này là của bà chị này. Biểu tượng của hồ Sokchon này mọi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hành trình 24 giờ của mình ở Seoul, Hàn Quốc. Nếu mọi người quan tâm hoặc muốn khám phá thêm về Hàn Quốc thì cứ để lại bình luận bên dưới nhé. Mình sẽ cố gắng chia sẻ nhiều hơn cho mọi người. Cảm ơn mọi người rất nhiều và hẹn gặp lại mọi người ở những hành trình tiếp theo tại Hàn Quốc. Cảm ơn.